Chào mừng các bạn quay lại với Radio Française pour vous số thứ 3 ngày hôm nay với chủ đề về túc cầu. Các bạn sẽ nghe một bản tin tường thuật về trận đấu bóng đá giữa Pháp và Thụy Sĩ tại vòng chung kết Euro 2020. Trận này, hai đội hòa 3 đều trong thời gian thi đấu chính thức và Thụy Sĩ thắng ở loạt đá luân lưu. Các bạn cũng sẽ nghe một vài cổ động viên người Thụy Sĩ đang xem bóng đá tại thành phố Geneva bày tỏ cảm xúc của mình. Trong bản tin này, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu một loạt từ vựng về chủ đề bóng đá và một vài cấu trúc ngữ pháp khác. Xin mời các bạn bắt đầu nghe phần 1 của bản tin. Il est 11h à Paris, 9h en temps universel. RFI vous informe. Bonjour Mickaël Ponge. Bonjour Juan, bonjour à tous. Et à la une, un réveil difficile ce matin pour les supporters et footballeurs français. Éliminés hier soir de l'Euro, sortis en huitième de finale par la Suisse. La tristesse est immense, écrit Mbappé sur les réseaux sociaux. Forcément, côté Helvelt, on exulte. Trong phần này, các bạn nghe được tên của một tuyển thủ Pháp, đó là Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Thành ngữ à la une có nghĩa là trên trang nhất của các tờ báo. Ở đây ý nói là tin đầu tiên của bản tin ngày hôm đó. Un réveil difficile là cụm từ dùng để chỉ trạng thái uể oải khi thức dậy. Ở đây ám chỉ các cổ động viên Pháp đã có một đêm khó ngủ sau khi chứng kiến đội tuyển của mình bị loại. Les huitièmes de finale, tức là vòng 1/8 trong một cuộc thi thể thao. Sau vòng này, người ta chọn ra 8 đội mạnh nhất vào tứ kết. Tiếng Pháp gọi là les quarts de finale. Các bạn hãy chú ý cách phát âm chữ H trong chữ huitième là H aspiré. Chúng ta không được nói vần và phải đọc là les huitièmes de finale. Helvète là danh từ chỉ người Thụy Sĩ, tương đương với un Suisse hay là une Suissesse. Nước Thụy Sĩ còn được gọi là l'Helvétie. Côté Helvète là cách nói tắt của du côté des Helvètes, tức là về phía những người Thụy Sĩ. Xin mời các bạn nghe lại đoạn này. Il est 11h à Paris, 9h en temps universel. RFI vous informe. Bonjour Mickaël Ponge. Bonjour Juan, bonjour à tous. Et à la une, un réveil difficile ce matin pour les supporters et footballeurs français. Éliminés hier soir de l'Euro, sortis en huitième de finale par la Suisse. La tristesse est immense, écrit Mbappé sur les réseaux sociaux. Forcément, côté Helvelt, on exulte. Xin mời các bạn nghe tiếp phần thứ 2 của bản tin. Sur le papier, ça devait être facile, mais sur le papier seulement. Favoris hier soir, les footballeurs français champions du monde ont donc chuté face à la Suisse. Les Bleus éliminés de l'Euro dès les huitièmes de finale lors d'une séance de tir au but après que les Suisses ont égalisé à la fin du temps additionnel pour la première fois en 67 ans. Les Helvètes se qualifient pour les quarts d'une grande compétition. Les supporters suisses n'en croient pas leurs yeux après un match qui les a fait passer par toutes les émotions, Jérémy Lange. Trong phần này các bạn nghe được sur le papier, có nghĩa là trên giấy tờ. Ở đây có nghĩa là trên lý thuyết. Les favoris là đội được đánh giá cao hơn. Tiếng Việt chúng ta hay nói là đội ở cửa trên. Les Bleus là biệt danh của đội tuyển quốc gia Pháp. Ngoài ra, người Pháp còn gọi đội tuyển rugby của họ là le 15 de France. Une séance de tir au but, tức là loạt đá luân lưu. Égaliser là động từ có nghĩa là gỡ hòa. Danh từ tương ứng là égalisation. Trong bài các bạn sẽ nghe được cụm égalisation à 3 partout, tức là lúc gỡ hòa 3 đều. Le temps additionnel có nghĩa là thời gian đá bù giờ. Thành ngữ ne pas en croire ses yeux có nghĩa là không tin vào thứ mình nhìn thấy. Người Pháp còn nói ne pas en croire ses oreilles, không tin vào thứ mình nghe thấy. Passer par toutes les émotions là thành ngữ, có nghĩa là trải qua tất cả các cung bậc cảm xúc. Người ta còn nói passer par toutes les couleurs. Xin mời các bạn nghe lại phần này. Sur le papier, ça devait être facile, mais sur le papier seulement. Favoris hier soir, les footballeurs français champions du monde ont donc chuté
face à la Suisse, les Bleus éliminés de l'Euro dès les huitièmes de finale lors d'une séance de tir au but après que les Suisses ont égalisé à la fin du temps additionnel pour la première fois en 67 ans. Les Helvètes se qualifient pour les quarts d'une grande compétition. Les supporters suisses n'en croient pas leurs yeux après un match qui les a fait passer par toutes les émotions, Jérémy Lange. Mời các bạn nghe phần tiếp theo của bản tin. Au moment où la France passe devant au tableau d'affichage, Marc n'est pas très confiant dans la victoire de la Suisse, à l'image des dizaines de supporters venus assister au match dans ce bar de Genève. On aurait dû mettre le péno, c'est frustrant. Pourquoi pas mettre encore un goal, on verra, mais aller gagner ce match, ça va être difficile. La France, c'est quand même supérieur. Même l'égalisation à 3 partout et la séance de tir au but ne suffisent pas à le rassurer. Ah, on n'est pas très fort au péno, mais pourquoi pas changer l'histoire enfin une fois, quoi. Et puis le gardien Yann Sommer détourne le dernier tir de Kylian Mbappé. Et c'est la délivrance. Marc exulte comme tous les supporters, qu'ils y aient cru ou non. Trong phần này, các bạn nghe được le tableau d'affichage, có nghĩa là bảng tỷ số. Le péno là cách nói tắt của le penalty. On aurait dû mettre le péno. Ý nói đáng lẽ chúng ta đã phải ghi được bàn thắng từ trái penalty. Thật vậy, trước đó đội Thụy Sĩ đã đá hụt một trái penalty. Các bạn hãy chú ý cách sử dụng của thức conditionnel du passé, thể hiện sự tiếc nuối. Le gardien, tức là thủ môn, từ này xuất phát từ động từ garder, có nghĩa là giữ. Ý nói là người giữ cầu môn. Trong trận đấu này, Yann Sommer là thủ môn của đội tuyển Thụy Sĩ. Le tir là cú sút. Các bạn có động từ tương ứng là tirer, tức là sút. Qu'ils y aient cru ou non. Các bạn hãy chú ý cách sử dụng liên từ que để chỉ mối quan hệ nhượng bộ, cho dù họ đã tin vào chiến thắng của đội Thụy Sĩ hay không. Xin mời các bạn nghe lại phần này. Au moment où la France passe devant au tableau d'affichage, Marc n'est pas très confiant dans la victoire de la Suisse, à l'image des dizaines de supporters venus assister au match dans ce bar de Genève. On aurait dû mettre le péno, c'est frustrant. Pourquoi pas mettre encore un goal, on verra, mais aller gagner ce match, ça va être difficile. La France, c'est quand même supérieur. Même l'égalisation à 3 partout et la séance de tir au but ne suffisent pas à le rassurer. Ah, on n'est pas très fort au péno, mais pourquoi pas changer l'histoire enfin une fois, quoi. Et puis le gardien Yann Sommer détourne le dernier tir de Kylian Mbappé. Et c'est la délivrance. Marc exulte comme tous les supporters, qu'ils y aient cru ou non. Mời các bạn nghe đoạn tiếp theo. 1-0 quand on rate le penalty, je dis où c'est fini, mais ça aurait pu tourner dans les deux sens. Bravo tout le monde. Que j'étais la seule Suissesse à y croire sur cette terrasse. Mais j'y ai cru jusqu'au bout. J'ai perdu ma voix carrément. Au revoir les petits Frenchies, à bientôt. C'est la première fois que la Suisse remporte un match à élimination directe depuis 1954. Elle va maintenant tenter un nouvel exploit en essayant de renverser l'Espagne ce vendredi en quart de finale. Tourner dans les deux sens. Ý nói một sự việc có thể xảy ra theo hai hướng. Ở đây, ý nói lẽ ra tuyển Pháp cũng đã có cơ hội giành chiến thắng. Các bạn hãy chú ý cách dùng thức conditionnel du passé để diễn đạt một giả thuyết trong quá khứ. Les petits Frenchies, cổ động viên người Thụy Sĩ dùng để gọi người Pháp một cách châm biếm. Un match à élimination directe, tức là trận đấu loại trực tiếp, dùng để phân biệt với một trận đấu ở vòng bảng, tính điểm. Xin mời các bạn nghe lại đoạn này một lần nữa. 1-0 quand on rate le penalty, je dis où c'est fini, mais ça aurait pu tourner dans les deux sens. Bravo tout le monde. Que j'étais la seule Suissesse à y croire sur cette terrasse. Mais j'y ai cru jusqu'au bout. J'ai perdu ma voix carrément. Au revoir les petits Frenchies, à bientôt. C'est la première fois que la Suisse remporte un match à élimination directe depuis 1954. Elle va maintenant tenter un nouvel exploit en essayant de renverser l'Espagne ce vendredi en quart de finale. Cuối cùng, mời các bạn nghe lại toàn bộ bản tin ngày hôm nay. Il est 11h à Paris, 9h en temps universel. RFI vous informe. Bonjour Mickaël Ponge. Bonjour Juan, bonjour à tous. Et elle a eu un réveil difficile ce matin pour les supporters et footballeurs français éliminés hier soir de l'Euro, sortis en huitième de finale par la Suisse. La tristesse est immense, écrit Mbappé sur les réseaux sociaux. Forcément, côté Helvète, on exulte. Sur le papier, ça devait être facile, mais sur le papier seulement. Favoris hier soir, les footballeurs français champions du monde ont donc chuté
face à la Suisse, les Bleus éliminés de l'Euro dès les huitièmes de finale lors d'une séance de tir au but après que les Suisses ont égalisé à la fin du temps additionnel pour la première fois en 67 ans. Les Helvètes se qualifient pour les quarts d'une grande compétition. Les supporters suisses n'en croient pas leurs yeux après un match qui les a fait passer par toutes les émotions, Jérémy Lange. Au moment où la France passe devant au tableau d'affichage, Marc n'est pas très confiant dans la victoire de la Suisse, à l'image des dizaines de supporters venus assister au match dans ce bar de Genève. On aurait dû mettre le péno, c'est frustrant. Pourquoi pas mettre encore un goal, on verra, mais aller gagner ce match, ça va être difficile. La France c'est quand même supérieure. Même l'égalisation à 3 partout et la séance de tir au but ne suffisent pas à le rassurer. Ah, on n'est pas très fort au péno, mais pourquoi pas changer l'histoire enfin une fois quoi. Et puis le gardien Yann Sommer détourne le dernier tir de Kylian Mbappé. Et c'est la délivrance. Marc exulte comme tous les supporters, qu'ils y aient cru ou non. 1-0 quand on rate le penalty, je dis où c'est fini, mais ça aurait pu tourner dans les deux sens. Bravo tout le monde. Que j'étais la seule Suissesse à y croire sur cette terrasse. Mais j'y ai cru jusqu'au bout. J'ai perdu ma voix carrément. Au revoir les petits Frenchies, à bientôt. C'est la première fois que la Suisse remporte un match à élimination directe depuis 1954. Elle va maintenant tenter un nouvel exploit en essayant de renverser l'Espagne ce vendredi en quart de finale. Radio Française pour vos show phát sóng thứ 3 cũng xin kết thúc. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các bạn. Hẹn gặp lại vào show phát sóng tiếp theo.